ra nghe. Rồi đấy cho làm chị. Cục này phải không? 3 cục á. Chi đó của nó đó, cái gì viên cục đó nha. Quá trời bữa nay em đi, bữa nay cái bãi này kín xà lan luôn nha. Đó là cầu Phong Nẫm á, phía sau lưng của em á.